còn chăn để làm cái gì nữa? Đúng không? Có đúng không nào? Đúng không? Ôm nhau ấm rồi, đạp hết cả chăn ra ngoài rồi thì còn thì bây giờ em thì phải đắp chăn, thì bây giờ chẳng nhẽ em thì nào và em ôm thì em không làm được. Em không ôm con trai anh ngủ được chưa? Thế bây giờ đây là ôm ấm rồi, chăn ấm đệm êm đây này. Chăn không ấm thì đã có người sưởi ấm đây rồi. Ôm nhau thắm thiết thế này, ấm như thế này. Đấy, thì cần gì phải đến chăn nữa đúng không? Thì bây giờ thì ôm nhau ấm rồi, thì em có một thân một mình thì em phải có chăn, không thể mà để mà em lạnh em ngủ sao được. Đúng không ạ? Đúng không ạ? Mọi người cho em hỏi đúng không ạ? Đúng. Đúng đấy. Trước tiên nhá, trước tiên em giải mã cái việc mà lạnh nhá. Lạnh mọi người có thể bị ho này, mọi người viêm họng này, rất ảnh hưởng sức khỏe. Trước tiên là mình cứ phải lo cho cái thân mình đã. Đấy, thân mình mà bị ốm thì đấy, anh em nó thương mình, nó cũng suy nghĩ là vì sao mà ngủ với mình mà nó bị ốm. Thì đấy, nó cũng mất công mất sức, nó thương mình, nó lại phải chăm mình. Đúng không ạ? Thế thôi, tự thân ta lo thân ta thôi. Không để ốm được. Đúng không ạ? Đúng. Có đúng không đã? Cứ về cả Đúng. đi với em đang nói chuyện, thế bây giờ có đúng không đã nào? Đúng đấy chứ. Thế có người ôm thì có cần chăn không? Có. Có. Với em vẫn cần chăn nhá, vẫn cần chăn. Em nói thật mọi người này, cái thân xác em nó yếu, thân em nó yếu lắm.